Đại dịch COVID-19 đã và đang ảnh hưởng nặng nề đến cả kinh tế và xã hội trên toàn cầu. Tại Việt Nam, báo cáo của Tổng cục Thống kê công bố vào tháng 2 năm 2021 cho thấy có tổng số 32,1 triệu người bị ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch COVID-19 trong năm 2020 như bị mất việc làm, nghỉ giãn việc, nghỉ luân phiên, giảm giờ làm, giảm thu nhập. Xin chào luật sư, tôi tên Hoa, hiện là công nhân may. Trước đây chúng tôi thường làm tăng ca, trung bình từ 30 đến 40 tiếng mỗi tháng. Hiện nay do dịch COVID-19 mà công ty của tôi không nhận được nhiều đơn hàng. Công ty thông báo chúng tôi sẽ làm việc theo giờ hành chính, không làm tăng ca. Như vậy giờ làm việc của tôi bị giảm và tôi bị giảm thu nhập một cách đáng kể. Xin hỏi công ty làm thế có được không? Đối với trường hợp của bạn, theo quy định của Bộ luật Lao động năm 2019 có quy định đối với thời gian làm việc bình thường thì luật quy định người lao động cũng như là người sử dụng lao động phải đảm bảo thực hiện đúng và đầy đủ các nội dung đã thỏa thuận được ghi nhận trong hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể hoặc nội quy lao động. Ngược lại, đối với thời gian làm thêm giờ, luật không buộc người lao động cũng như là người sử dụng lao động phải bắt buộc thực hiện. Việc tổ chức làm thêm giờ chỉ được thực hiện khi có sự thỏa thuận và đồng ý của người lao động cũng như là người sử dụng lao động. Từ những cái cơ sở nêu trên thì đối với trường hợp của bạn, khi công ty không tổ chức làm thêm giờ hoặc không đồng ý cho bạn làm thêm giờ thì công ty hoàn toàn không vi phạm các quy định pháp luật về lao động. Trong trường hợp này thì bạn sẽ tiếp tục làm công việc của mình theo cái thời gian làm việc bình thường đã ký kết với công ty trong hợp đồng lao động. Đại dịch COVID-19 bùng phát, công ty của tôi mất đi nhiều đơn đặt hàng lớn nên dẫn đến công việc và doanh thu giảm nhiều. Công ty có thông báo để khắc phục hậu quả và duy trì việc làm cho mọi người nên sẽ thực hiện nghỉ luân phiên, mỗi người một tháng, phải nghỉ 13 ngày làm việc. Vậy trong thời gian công ty tôi cho nghỉ luân phiên như trên, tôi có được trả tiền lương không? Đối với cái trường hợp của bạn mà phải nghỉ việc luân phiên do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 thì được xem là trường hợp ngừng việc. Theo quy định tại khoản 3 điều 99 Bộ luật Lao động năm 2019 có quy định, trong cái trường hợp của bạn khi mà thời gian ngừng việc của bạn dưới 14 ngày làm việc trong một tháng thì tiền lương của bạn sẽ được thực hiện theo cái sự thỏa thuận với người sử dụng lao động. Tuy nhiên, việc thỏa thuận về tiền lương đó phải đảm bảo không được thấp hơn mức tiền lương tối thiểu vùng. Bên cạnh đó, trong cái thời gian ngừng việc bạn vẫn được công ty trả lương, do đó bạn vẫn được đảm bảo việc tham gia bảo hiểm xã hội và hưởng các chế độ của bảo hiểm xã hội theo quy định của luật bảo hiểm xã hội hiện hành. Do ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19, đầu tháng 3 năm 2021, công ty tôi có thông báo trong lúc chờ đơn hàng, công ty sẽ tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động với tôi. Sau khi có đơn hàng sẽ quay lại làm việc. Trong thời gian hoãn thực hiện hợp đồng, tôi sẽ phải nghỉ không hưởng lương. Công ty cũng phát cho tôi một bản thỏa thuận tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động và yêu cầu tôi ký và chuyển lại cho công ty. Do tôi đang phải nuôi 2 con nhỏ nên tôi không muốn ký. Vậy nếu tôi không đồng ý hoãn hợp đồng thì có vi phạm quy định pháp luật không? Trước hết chúng ta cần phải hiểu tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động có thể được hiểu là việc tạm dừng thực hiện hợp đồng lao động, dừng các quyền nghĩa vụ của người lao động và người sử dụng lao động trong một thời hạn nhất định vì một cái lý do nào đó. Khi hết cái thời hạn này thì các bên tiếp tục thực hiện các cái hợp đồng lao động mà hai bên đã thỏa thuận. Về các căn cứ tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động được quy định tại điều 30 của Bộ luật Lao động năm 2019. Cái lý do mà công ty của bạn đưa ra là do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 thì không thuộc một trong các trường hợp mà công ty được đơn phương tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động. Đối với cái lý do này thì công ty buộc phải thỏa thuận và được sự đồng ý của người lao động. Do đó trong cái trường hợp này, nếu bạn không đồng ý thì với cái lý do mà tạm hoãn hợp đồng lao động mà công ty đưa ra thì bạn hoàn toàn có quyền từ chối và không ký vào bản cam kết mà công ty đã đưa ra và bạn sẽ tiếp tục làm việc mà không phải tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động. Do ảnh hưởng dịch bệnh, công ty tôi thông báo sẽ tổ chức lại lao động theo hướng cắt giảm nhân sự công ty để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh. Tôi nằm trong danh sách phải chấm dứt hợp đồng lao động, dù hợp đồng lao động của tôi là hợp đồng lao động không xác định thời hạn. Vậy việc công ty buộc tôi phải nghỉ việc có đúng pháp luật hay không? Đối với cái trường hợp của bạn, theo quy định tại khoản 3 điều 42 Bộ luật Lao động năm 2019 có quy định trong trường hợp mà người sử dụng lao động tổ chức lại lao động mà ảnh hưởng tới việc làm của nhiều người lao động thì người sử dụng lao động phải có trách nhiệm xây dựng và thực hiện cái phương án sử dụng lao động.
Trong trường hợp mà người sử dụng lao động không giải quyết được việc làm mà dẫn đến phải cho nhiều người lao động thôi việc, thì người sử dụng lao động phải có trách nhiệm chi trả trợ cấp mất việc làm cho người lao động. Do đó, đối với cái trường hợp của bạn nêu trên thì người sử dụng lao động hoàn toàn có quyền việc tiếp tục thực hiện hay là chấm dứt hợp đồng lao động đối với bạn trên cơ sở việc xây dựng và thực hiện cái phương án sử dụng lao động. Tuy nhiên, để trước khi thực hiện được cái nội dung trên thì người sử dụng lao động phải thực hiện việc trao đổi với Ban chấp hành Công đoàn công ty, thông báo tới Ủy ban nhân dân cấp tỉnh và người lao động biết trước 30 ngày. Chúng tôi vẫn đang tiếp nhận câu hỏi và tư vấn về pháp luật lao động cho người lao động thông qua các kênh sau: Fanpage Diễn đàn Pháp luật dành cho người lao động, Facebook Kết nối tạo đổi thay, website www.laodongxanhà.net.vn, đường dây nóng 097 765 1884.